Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đọc xong thư của chư vị bô lão để lại, Tần Mục chỉ biết lắc đầu ngao ngán. Hắn thầm nghĩ, bà và mọi người thật không để người khác yên tâm chút nào. Dứt lời hắn làm theo lời dặn, lấy linh dược và linh đan cho đám côn trùng trong hũ sành ăn. Ở một góc sân, Đô Thiên Ma Vương đang run lẩy bẩy, đường đường là chúa tể của một thế giới. Giờ phút này, gã đang đổ mồ hôi hột, hai mắt trợn ngược nhìn quanh. Gã kinh hoàng nhận ra, cái vại nước rêu phong kia, cái cào cỏ mẻ răng nọ, hai cái nồi vỡ nằm lăn lóc. Mẹ kiếp, toàn là bảo bối nghịch thiên. Cái thôn rách nát này rốt cuộc là hang ổ của đám quái vật nào vậy? Đang chìm trong sự run rẩy bàng hoàng, Ma Vương giật thóp mình khi nghe tiếng Tần Mục thản nhiên vọng lại. Ma Vương đại nhân, đừng có chạy lung tung nữa, thấy ngươi mọc lắm tay thế kia, lại đây phụ ta nấu mấy món đi. Rất nhanh, bóng tối ập tới nuốt chửng đại khư. Ngoài cửa thôn vang lên tiếng bước chân tơi tả. Lão Đức xách dưới lết về, xông thẳng vào bếp ăn ngấu nghiến liền tù tì mấy bát cơm như chất đói. Ăn no nê, lão mới mếu máo kể khổ. Lên Duy Khang tìm ông nội Câm mà không thấy, tiền trong túi cạn sạch, xách chanh ra đầu đường xó chợ bán thì bị mắng là rác rưởi, không ai thèm mua. Cuối cùng, đường đường là họa thánh mà phải nhận cơm xưng tội, ăn bố thí của Tư bà mới lết được về nhà. Tần Mục nghe vậy liền sáng mắt nói: chanh của ra đâu, để con mua lại hết cho. Thế nhưng ở phía đối diện, lão Điếc đang xỉa răng, nhổ tuềm một cái rồi đáp: ta đốt sạch rồi. Tần Mục nghe mà sốt hết cả ruột, thấy không khí có vẻ trùng xuống, Ma Vương Đô Thiên hắng giọng định giao oai vài câu chấn chỉnh lại uy nghiêm của giống loài vực sâu. Ai ngờ, lão Điếc chỉ liếc xéo một cái, buông đúng 3 chữ: nhìn gớm quá, rồi phủ đít đi ngủ. Đêm khuya thanh vắng, Đô Thiên Ma Vương thấy thời cơ đã đến, gã liền lén lút thò một tay ra khỏi ranh giới an toàn của thôn, định mượn sức mạnh của bóng tối đại khư để tẩu thoát. Xoẹt, một lực lượng không thể nhìn thấy nghiến qua, ngón tay của Ma Vương đứt lìa đau điếng. Gã hoảng hốt rụt tay lại, cất giọng dò hỏi bằng ngôn ngữ hắc ám: ai trong bóng tối vậy? Từ trong màn đêm đặc quánh, một âm thanh lạnh lẽo, ma mị vang lên đáp trả: người là ai? Ma Vương chưa kịp toát mồ hôi hột thì một luồng khí lạnh đã phả ngay sau gáy. Lão Đức chẳng biết đã đứng lù lù ở đó từ bao giờ. Cây bút lông trên tay lão vung lên, phẩy nhẹ một chữ định thẳng vào trán Đô Thiên Ma Vương, khiến hắn cứng đơ tại chỗ. Sáng sớm hôm sau, lão Điếc vung bút vẽ một con rồng sa hoa lộng lẫy. Lâu Linh cưỡi đi tìm mấy lão gia hỏa kia về nhà ăn Tết. Tần Mục giao nhà lại cho Long Kỳ Lân canh chừng, còn bản thân mang theo quà đi tìm ma viên. Đi được một đoạn, hắn đụng độ Bán Si hòa thượng, vừa nhìn thấy Tần Mục, Bán Si chắp tay, sát khí tỏa ra cuồn cuộn, nhưng miệng lại niệm Phật: ngã Phật từ bi, chuyến đi này của tiểu tăng đã công đức viên mãn. Thiên Ma giáo chủ, ngươi làm nhiều việc ác, hôm nay hãy để tiểu tăng tiễn ngươi lên đường. Tần Mục nghe mà buồn cười, hắn khoanh tay vặn lại: hòa thượng, ngươi cứ mở miệng là bảo ta làm việc ác, vậy ngươi thử kể ra một việc ác ta từng làm xem nào. Kể được, ta nhắm mắt tông phục khẩu phục. Bán Si chống cây cửu hoàn thiền trượng xuống đất, đánh thép đáp: ngươi là Thiên Ma giáo chủ, đó chính là tội ác lớn nhất. Kiếp sau, giáo chủ nhớ đầu thai làm người tốt nhé. Lời chưa dứt, trượng đã vung lên, đại chiến nổ ra. Bán Si vận công, cơ thể bạo trướng hóa thành kim cang vô năng thắng khổng lồ vàng rực, vung cửu hoàn thiên trượng nện xuống như Thái Sơn áp đỉnh. Tần Mục không chút nao núng, lập tức kích phát Thái Bạch Tinh Quân Kim Hầu chân công. Hắn hóa thân thành kim thần, tay nắm thanh đồng Việt, gầm thét đỡ đòn. Sau một kích va chạm, thanh đồng Việt nát vụn, Tần Mục bị chấn văng. Nhưng Bán Si chưa kịp tung tu di ấn bồi thêm, thì hàng vạn đạo kiếm quang đã từ dưới lòng đất xé gió lao lên như bão táp. Ở phía đối diện, Tần Mục thoát cái hóa thủy hầu thần, mượn thủy thế cuộn trào, đánh bật Bán Si, chớp mắt lại hóa hỏa hầu, há miệng phun chân hỏa rừng rực nung đỏ lòm, cây thiền trượng, rồi thân hình vặn vẹo hóa thành mục hầu, tung roi liễu trói nghiến đối thủ, ép một luồng khói xanh kịch độc phong ấn ngũ quan hòa thượng. Bán Si gầm lên, xé nát vòng vây, cơ thể lại tiếp tục phình to. Tần Mục hóa hình song đao rực lửa, xông vào sắp lá cà, nhưng đao vừa chạm vào da thịt kim cang đã gãy vụn, không còn vũ khí. Tần Mục bọc thân trong lôi điện, hóa thành rồng xanh lao vào đấm tay bo thịt nát xương tan với hòa thượng. Đúng lúc thế trận đang giằng co, thiếu bảo kiếm nấp sẵn từ lâu đột ngột xé rách hư không, đâm toạc vầng mặt trời sau gáy Bán Si hòa thượng. Điểm yếu chí mạng bị phá, công pháp dò dỉ, thân hình khổng lồ của hòa thượng dị hơi teo nhỏ lại. Lĩnh trọng một quyền của Tần Mục, Bán Si sợ mất mật, vắt chân lên cổ mà chạy. Tần Mục đứng tại chỗ, phủ bụi trên áo, cất giọng oai phong lẫm liệt gầm lên: hòa thượng thối kia, hôm nay bổn tọa nhân từ cho người chạy trước 10 dặm. Bán Si nghe vậy mừng rỡ, cắm đầu cắm cổ cúp đuôi chạy. Nhưng chỉ đúng một cái chớp mắt, một tiếng xé gió rít lên rợn người, Tần Mục đã dịch chuyển tới ngay sau lưng hắn, một quyền nện xuống, Bán Si hòa thượng lập tức thiệt mạng. Sau khi xử lý xong, Tần Mục lết tấm thân tàn tạ về thôn để trị thương. Vừa đến gần cổng thì mặt sông Dũng Giang bỗng nổi sóng, một đám mây vàng óng u u kéo tới, đó là một bầy cổ trùng đáng sợ. Đi tới đâu, những con ngư quái khổng lồ dưới sông chỉ còn lại bộ xương trắng hiếu. Kẻ thao túng bầy trùng là Cửu Nguyệt, cao thủ của Tam Kỳ Bảo, đến để đòi mạng Tần Mục, báo thù cho việc Thiên Ma giáo đã dẫn đại quân Duyên Khang tới san bằng môn phái của Sau một hồi đấu võ mồm qua lại, Cửu Nguyệt phất tay áo, bầy cổ trùng vàng óng như sóng thần đổ ập xuống.
Tầm mục chẳng buồn nhúc nhích, chỉ chậm rãi mở nắp cái hũ sành vỡ mang từ nhà dược sư ra. Một đàn bò cạp chui ra khỏi hũ, vừa chạm không khí, chúng lập tức bạo trướng, biến thành những con quái vật khổng lồ, dài hơn 20 trượng. Toàn thân chúng bọc trong lớp giáp đen ngòm, phù văn lấp lánh lưu chuyển. Đám của trùng vàng óng vừa nãy còn hung hăng, giờ trước mặt bầy bò cạp này chẳng khác gì bim bim cho trẻ con ăn vặt. Chúng quét qua như bão tố, nhai sạch sành xanh không chừa một mống. Cửu Nguyệt tái mặt chưa kịp bỏ chạy thì một cái móc câu đen ngòm đã vung lên. Chỉ trong tích tắc, thi thể nữ cao thủ bị bầy bò cạp xé nát bươm rồi quăng thẳng xuống sông Dũng Giang làm muối cho cá. Đến đây thì cũng hết tập 78 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.